Truyện Kiều Nguyễn Du. Phần 2: Kiều gặp Kim Trọng. Chàng Kim từ lại thư sông, nỗi nàng canh cảnh bên lòng biển khuây. Sầu đông càng lắc càng đầy, ba thu dồn lại một ngày dài ghê. Mây tầng khóa kính sông The, bụi hồng lẻo đẻo đi về chim bao. Tuần trăng khuyết đĩa dầu hao, mặt mơ tưởng mặt lòng ngao ngán lòng. Buồn văn hơi giá như đồng, trúc xe ngọn thỏ tơ trùng phím loan. Mành tương phất phất gió đàn, hương mây mùi nhớ trà khang giọng tình. Vì chăng duyên nợ ba sinh, thì chi đem thói khuynh thành trêu ngươi. Bâng khuâng nhớ cảnh nhớ người, nhớ nơi kỳ ngộ vội dời chân đi. Một vùng cỏ mọc xanh rì, nước ngâm trong vắt thấy gì nữa đâu. Gió chiều như gợi cơn sầu, vi lô hiu hắt như màu khảy treo. Nghề riêng nhớ ít tưởng nhiều, xăm xăm đè nẻo lam kiều lần sang. Thâm nghiêm kính cổng cao tường, cạn dòng lá thấm dứt đường chim xanh. Lơ thơ tơ liễu buông mành, con oanh học nói trên cành mỉa mai. Mấy lần cửa đóng then cài, đầy thềm hoa rụng biết người ở đâu. Tần ngần đứng suốt giờ lâu, dạo quanh chợt thấy mái sau có nhà. Là nhà Ngô Việt thương gia, buồn không để đó người xa chưa về. Lấy điều du học hỏi thuê, túi đàn cặp sách đề huề dọn sang. Có cây có đá sẵn sàng, có hiên lãm thúy nét vàng chưa phai. Mừng thầm chốn ấy chữ bài, ba sinh âu hẳn duyên trời chi đây. Sông hồ nửa khép cánh mây, tường đông ghé mắt ngày ngày hằng trông. Tất gàng đồng tỏa nguyên phong, tuyệt mù nào thấy bóng hồng vào ra. Nhẫn từ quán khách lân la, tuần trăng thấm thoát nay đà thèm hai. Cách tường phải buổi êm trời, dưới đào giường có bóng người thước tha. Buông cầm xốc áo vội ra, hương còn thơm nức người đà vắng tanh. Lần theo tường gấm dạo quanh, trên đào nhát thấy một cành kim thoa. Giơ tay với lấy về nhà, này trong khuê cát đâu mà đến đây. Ngẫm âu người ấy báu này, chẳng duyên chưa dễ vào tay ai cầm. Liền tay ngắm nghía biến nằm, hãy còn thoang thoảng hương trầm chưa phai. Tàn sương đã thấy bóng người, quanh tường ra ý tìm tòi ngẩn ngơ. Sinh đà có ý đợi chờ, cách tường lên tiếng xa đưa ướm lòng. Thoa này bắt được hư không, biết đâu hợp phố mà mong châu về. Tiếng kiều nghe lọt bên kia, ơn lòng quân tử xá gì của rơi. Chiếc thòa nào của mấy ngươi, mà lòng trọng nghĩa khinh tài xiết bao. Sinh rằng lân lý ra vào, gần đây nào phải người nào xa xôi. Được rầy nhờ chút thơm rơi, kẻ đà thiểu não lòng người bấy nay. Bấy lâu mới được một ngày, dừng chân gạn chút niềm tây gọi là. Vội về thêm lấy của nhà, xuyến vàng đôi chiếc khăn là một vuông. Bật mây rón bước ngọn tường, phải người hôm nọ rõ ràng chẳng nghe. Sượng sùng giữ ý rụt rè, kẻ nhìn rõ mặt người e cúi đầu. Răng từ ngẫu nhĩ gặp nhau, thầm trong trộm nhớ bấy lâu đã chồn. Sương mai tính đã rũ mòn, lần lừa ai biết hãy còn hôm nay. Tháng tròn như gửi cung mây, trần trần một phận ấp cây đã liều. Tiện đây xin một hai điều, đài gương soi đến dấu bèo cho chăng.
Ngần ngừ, nàng mới thưa rằng: "Thỏi nhà băng tuyết chất hàng phỉ phong, dù khi lá thắm chỉ hồng, nên chăng thì cũng tại lòng mẹ cha. Nặng lò xót liễu vì hoa, trẻ thơ đã biết đâu mà dám thưa. Sinh rằng rầy gió mai mưa, ngày xuân đã dễ tình cờ mấy khi. Dù chăng xét tấm tình si, thiệt đây mà có ích gì đến ai. Chúc chi gắn bó một hai, cho đành rồi sẽ liệu bài mối manh. Khung thiên dù phụ tất thành, cũng liều bỏ quá xuân xanh một đời. Lượng xuân dù quyết hẹp hòi, công đeo đuổi chẳng thiệt thòi lắm ru. Lặng nghe lời nói như ru, chiều xuân dễ khiến nét thu ngại ngùng. Rằng trong buổi mới lạ lùng, nể lòng có lẽ cầm lòng cho đan. Đã lòng quân tử đa mang, một lời vàng tạc đá vàng thủy chung. Được lời như cởi tấm lòng, giờ kim hoàng vưỡi khăn hồng trao tay. Rằng trăm năm cũng từ đây, của tên gọi một chút này làm ghi. Sẵn tay khăn gấm quạt quỳ, với cành thoa ấy tức thì đổi trao. Một lời vừa gắn tất giao, mái sau giường cỏ xôn xao tiếng cười. Vội vàng lá rụng hoa rơi, chàng về viện sách nàng dời lầu trang. Từ phen đá biết tuổi vàng, tình càng thấm thía dạ càng ngẩn ngơ. Sông tương một dải nông sờ, bên trong đầu nọ bên chờ suối kia. Một tường tuyết trở sương che, tinh xuân đâu dễ đi về cho năng. Lần lần ngày gió đêm trăng, thưa hồng rậm lục đã chừng xuân qua. Ngày vừa sinh nhật ngoại gia, trên hai đường dưới nữa là hai em. Tưng bừng sắm sửa áo sim, biện dân một lễ xa đem tất thành. Nhà lang thanh vắng một mình, ngẫm cơ hội ngộ đã đành hôm nay. Thời trân thức thức sẵn bày, gót sen thoăng thoắt dạo ngay mái tường. Cách hoa sẽ dặn tiếng vàng, dưới hoa đã thấy có chàng đứng trông. Trách lòng hờ hững với lòng, lửa hương chốc để lạnh lùng bấy lâu. Những là đắp nhớ đổi sầu, tuyết sương nhuốm nửa mái đầu hoa râm. Nàng rằng gió bắc mưa cầm, đã cam tệ với tri âm bấy chày. Vắng nhà được buổi hôm nay, lấy lòng gọi chúc ra đây tạ lòng. Lần theo núi giả đi vòng, cuối tường giường cỏ nẻo thông mới rào. Sẵn tay mở khóa động đào, rẽ mây trông tỏ lối vào thiên thai. Mặt nhìn mặt càng thêm tươi, bên lời vạn phúc bên lời hàng huyên. Sánh vai về chốn thư hiên, góp lời phong nguyệt nặng nguyền non sông. Trên yên bút giá thi đồng, đạm thanh một bức tranh tùng treo trên. Phong sương được vẽ thiên nhiên, mặt khen nét bút càng nhìn càng tươi. Xin rằng phát họa vừa rồi, phẩm đề xin một vài lời thêm hoa. Tay tiên gió táp mưa sa, khoảng trên dừng bút thảo và bốn câu. Khen tài nhã ngọc phun châu, nàng ban ả tạ cũng đâu thế này. Kiếp tu xưa ví chưa dày, phúc nào nhắc được giá này cho ngang. Nàng rằng trộm liếc dung quang, chẳng sân bội ngọc cũng phường kim môn. Nghĩ mình phận mỏng cánh chuồng, khuôn xanh biết cỏ vuông tròn mà hay. Nhớ từ năm hãy thơ ngây, có người tướng sĩ đoán ngay một lời. Anh hoa phát tiết ra ngoài, nghìn thu bạc mệnh một đời tài hoa. Trong người lại ngẫm đến ta, một dày một mỏng biết là có nên. Sinh rằng giải cấu là duyên, xưa nay nhân định thắng thiên cũng nhiều. Ví dụ giải kết đến nhiều, thì đem vàng đá mà liều với thân. Đủ điều trung khúc ân cần, lòng xuân phơi phới chén xuân tàn tàn. Ngày vui ngắn chẳng đầy gan,
trông ra ác đã, ngậm gương non đoài. Vắng nhà chẳng tiện ngồi dai, giả chàng nàng mới kiếp dời song xa. Đến nhà vừa thấy tin nhà, hai thân còn dở, tiệc hoa chưa về. Cửa ngoài vội rủ rèm the, xăm xăm ban lối vườn khuya một mình. Nhạc thưa gương dọi đầu cành, ngọn đèn trong lọt trứng huỳnh hắc hiu. Sinh vừa tựa án thiêu thiêu, dở chiều như tỉnh, dở chiều như mê. Tiếng sen sẽ động giấc hòe, bóng trăng đã xế, hoa lê lại gần. Bần khuần định giáp non thần, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Nàng rằng khoảng vắng đêm trường, vì hoa nên phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chim bao. Vội mừng làm lễ rước vào, đài sen núi sáp sông đào thêm hương. Tiên thề cùng thảo một chương, tóc mây một món dao vàng chia đôi. Vầng trăng vằng vặc giữa trời, đinh ninh hai mặt một lời song song. Tóc tơ căng vặn tất lòng, trăm năm tạc một chữ đồng đến xương. Chén hà sánh giọng quỳnh tương, giải là hương lộn bình gương bóng lòng. Sinh rằng gió mát trăng trong, bấy lâu nay một chút lòng chưa cam. Chày sương chưa nện cầu lam, sợ lần khân quá ra sàm sỡ chăng. Nàng rằng hồng diệp xích thằng, một lời cũng đã tiếng rằng tương tri. Đừng điều nguyệt nọ hoa kia, ngoài ra ai lại tiếc gì với ai. Rằng nghe nổi tiếng cầm đài, nước non luống những lắng tai chung kỳ. Thưa rằng tiện kỹ xá chi, đã lòng dậy đến dậy thì phải vâng. Hiên sầu treo sẵn cầm trăng, vội vàng sinh đã tay nâng ngang mày. Nàng rằng nghề mọn riêng tay, làm chi cho bận lòng này lắm thân. So dần dây vũ dây văn, bốn dây to nhỏ theo vần cung thương. Khúc đầu hán sở chiến trường, nghe ra tiếng sắt tiếng vàng chen nhau. Khúc đầu tư mã phượng cầu, nghe ra như oán như sầu phải chăng. Kê khang này khúc quảng lăng, một rằng lưu thủy hai rằng hành vân. Qua quan này khúc chiêu quân, nửa phần luyến chúa nửa phần tư gia. Trông như tiếng hạt bay qua, đục như tiếng suối mới xa nửa vời. Tiếng khoan như gió thoảng ngoài, tiếng mau sầm sập như trời đổ mưa. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, khiến người ngồi đó cũng ngơ ngẩn sầu. Khi tựa gối, khi cúi đầu, khi vò chỉnh khúc, khi chau đôi mày. Rằng hay thì thật là hay, nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. Lựa chi những bậc tiêu tao, dục lòng mình cũng nao nao lòng người. Rằng quen mất nết đi rồi, tả vui thôi cũng tính trời biết sao. Lời vàng âm lĩnh ý cao, họa dần dần bớt chút nào được không. Hoa hương càng tỏ thức nồng, đầu mày cuối mắt càng nồng tấm yêu. Sóng tình dường đã siêu siêu, xem trong âu yếm có chiều lả lơi. Thưa rằng đừng lấy làm chơi, vẽ cho thưa hết một lời đã nao. Vẽ chi một đóa yêu đào, vườn hồng chi dám ngăn rào chim xanh. Đã cho vào bậc bố kinh, đạo tòng phu lấy chữ trinh làm đầu. Ra tuồng trên bọc trong dâu, thì con người ấy ai cầu làm chi. Phải điều ăn sổi ở thì, tiếc trăm năm nở bỏ đi một ngày. Ngẫm duyên kỳ ngộ xưa nay, lứa đôi ai đẹp lại tày thôi trương. Mây mưa đánh đổ đá vàng, quá chiều nên đã chán trường yến anh. Trong khi chấp cánh liền cành, mà lòng rẽ rúng đã dành một bên. Mái tây để lạnh hương nguyền, cho duyên đầm thắm ra duyên bẻ bàng. Gieo thôi trước chẳng dữ dàng,
để sau nên thẹn cùng chàng bởi ai. Vội chi liễu ép hoa nài, còn thân ắt lại đền bồi có khi. Thấy lời đoan chính dễ nghe, chàng càng thêm nể thêm vì mười phân. Bóng tàu vừa lạc vẽ ngân, tin đâu đã thấy cửa ngăn gọi vào. Nàng thì vội trở buồn theo, sinh thì dạo gót sân đào bước ra. Cửa sài vừa ngõ then hoa, gia đồng vào gửi thư nhà mới rang. Đem tin thúc phụ từ đường, bơ vơ lữ thấn tha hương đề huề. Liêu Dương cách trở Sơn Khê, xuân đường kiếp gọi sinh về hộ tang. Mãn tinh xiết nỗi kinh hoàng, băng mình lẻn trước đài trang tự tình. Gót đầu mọi nỗi đinh ninh, nỗi nhà tan tóc, nỗi mình xa xôi. Sợ đâu chưa kịp đôi hồi, duyên đâu chưa kịp một lời trao tơ. Trăng thề còn đó trơ trơ, dám xa xôi mặt mà thưa thớt lòng. Ngoài nghìn dặm chốc ba đông, mỗi sầu khi gỡ cho xong còn chày. Dình vàng giữ ngọc cho hay, cho đành lòng kẻ chân mây cuối trời. Tai nghe ruột rối bời bời, ngập ngừng nàng mới giải lời trước sau. Ông tơ ghét bỏ chia nhau, chưa vui sum họp đã sầu chia phôi. Cùng nhau trót đã nặng lời, dẫu thay mái tóc dám dời lòng tơ. Quãng bao tháng đợi năm chờ, nghĩ người ăn gió nằm mưa xót thầm. Đã nguyền hai chữ đồng tâm, trăm năm thề chẳng ôm cầm thuyền ai. Còn non còn nước còn dài, còn về còn nhớ đến người hôm nay. Dùng dằn chưa nỡ rời tay, vầng đâm trông đã đứng ngay nóc nhà. Ngại ngùng một bước một xa, một lời trân trọng châu xa mấy hàng. Buộc yên quạnh gắn vội vàng, mỗi sầu sẽ nửa bước đường chia hai. Buồn trong phong cảnh quê người, đầu cành quyên nhặt cuối trời nhạn thưa. Não người cử gió tuần mưa, một ngày nặng gánh tương tư một ngày. Nàng còn đứng tựa hiên tây, chính hồi vẫn vít như vầy mũi tơ. Trâm chừng khói ngất sông thưa, hoa trôi trắc thắm liễu sơ xác vàng. Cảm ơn bạn đã theo dõi video trên kênh Jessica Thảo Nguyễn. Đừng quên nhấn nút đăng ký và nhấn chuông để cập nhật những video mới nhất của chúng tôi nhé. Chúc bạn và gia đình luôn an vui, hạnh phúc và thành đạt.